Tony, xin chào bà con cô bác nha. Hôm nay Tony về quê của Xuyên. Đây là quê Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương, cũng cách Sài Gòn khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ. Về đây cảnh đẹp và thấy người dân quê ở đây đó, bà con rất là thân thiện, hòa đồng và cái cuộc sống rất là bình yên luôn. Bây giờ Xuyên chào bà con đang xem chương trình chút nha. Xin chào bà con cô bác nha. Bà con cô bác hôm nay khỏe không ạ? Là Xuyên ngày xưa là Xuyên ở đây là bao lâu? Em ở đây mười mấy năm á. Mười mấy năm. Dạ. Rồi sau đó mới lên thành phố lên Bình Dương ở. Dạ đúng rồi. Ở đây là hồi nãy anh Tony có lái xe gần ở đây thì thấy cái làng xóm rất là bình yên, rồi người ta trồng rau củ quả rồi quá nhiều luôn ha. Dạ đúng rồi anh. Ở đây vùng quê cho nên là đa số nhà nào người ta cũng có đất rộng á. Đất rộng cho nên là bà con ở dưới miền quê thì đa số là người ta ít có cái thu nhập. Có cái thu nhập cho nên là thường là những cái người mà lớn tuổi á, thì khi mà ở nhà thì bà con sẽ là trồng rau, trồng mướp, nói chung là trồng được cái gì để mà ăn. Người ta rất là ít đi chợ. Đúng rồi, anh Tony thấy trồng mướp, trồng bầu rồi, trời ơi quá trời luôn á. Dạ. Trồng rau lan luôn. Tại vì ở dưới quê á là thường là những cái lớp tuổi trẻ như tụi em á thì sẽ đi lên thành thị đi làm. Còn những cái người lớn tuổi á thì người ta không có đi làm nữa. Ta ở nhà. Ở nhà thì thường là người ta sẽ trồng rau nè, rồi nuôi gà, nuôi heo. Rồi có thể là đi ra ngoài sông, ở đây cũng gần sông gần hồ anh, bắt cá rồi về, cho nên là người dân ở đây người ta rất ít đi chợ mua đồ ăn. Vậy là một tháng, nếu mà một tháng là cái chi phí sinh hoạt ở đây là em nghĩ khoảng bao nhiêu? Tiền điện chắc em nghĩ nếu mà hai vợ chồng già thì ở đây theo như tiết kiệm thì mỗi tháng chắc cỡ 5 triệu. 5 triệu. 5 triệu là chỉ có 200 đô. Dạ. 200 đô la thôi là hai người, 200 đô la mà hai người đó, bà con cô bác. Rồi quá tuyệt vời ha. Tại vì em thấy mấy cô mấy bác ở đây nè rất ít đi chợ, mà ví dụ như người ta xài á, ví dụ như là những cái cần thiết người ta mua, ví dụ như gạo, nước mắm đồ này kia thì chi phí mỗi một ngày á, thì em nghĩ là hai ông bà thì xài dọn dẹn cỡ chừng 100.000. 100.000 chị hai người chỉ là 4 đô la. Rồi nước mắm là người ta vẫn cũng phải đi siêu thị Bách Hóa Xanh người ta mua, chứ người ta không có hay là cũng có người đi mua, còn ở đây là đa số là công nhân. Công nhân thì nhiều khi con cháu rồi đi cạo á, đi làm công nhân rồi hàng tháng là công ty người ta phát nước mắm, dầu ăn không có hết, cho nên là cũng ít mua. Hồi nãy mình nói chuyện với cái cô nào nghe nói gì cổ nước mắm là cổ lấy ở đâu, ở miền Trung vô hả? Dạ, tại vì cái cô đó là người miền Trung, xong rồi cổ vào trong Nam này cũng sống lâu rồi, nhưng mà đa số là ở ngoài quê của cổ là gần biển á. Cái quê của cổ ở là rất là gần biển, là nhiều cá. Rồi bà con ở ngoài miền Trung á, người ta sẽ lấy cái cá đó vô người ta ủ, người ta làm nước mắm. Là người ta không có bỏ hóa chất hậu phẩm màu gì hết đó, người ta chỉ là lấy cá với muối người ta ốp, rồi người ta sẽ làm nó nhỏ từng giọt á, mấy năm á thì mới ra được nước mắm. Chai nước mắm. Hèn chi nãy anh Tony thấy nước mắm nó lợt lắm bà con. Dạ, tại vì nó không có chất tạo màu á. Nó không có màu vậy chứ nó lợt lắm á nha. Nhưng mà cái mùi của nó rất là thơm. Cái mùi nó nồng lắm. Khi mà mình ăn thử một miếng vô là nó đậm đặc, nó đậm trưng mùi cá lắm anh. Chứ nó không có giống như là nước mắm mà anh đi ra ngoài siêu thị anh mua. Nước mắm ngoài siêu thị anh mua thì rõ ràng là cái màu của nó rất là đẹp. Cái màu của nó là màu cánh gián rất là đẹp, nhưng mà mình ăn nó sẽ không có ngon bằng cái nước mắm của cái cô nãy. Cái nước mắm vậy là ở đây nhưng mà ở đây hơi xa Sài Gòn, rồi ở đây mấy cô gái này nó lấy chồng, có ai mà lấy chồng những người kiều bào ở hải ngoại không? Đàn ông này ở hải ngoại có về đây cưới vợ không, hay là xa quá? Dạ cũng có anh. Có luôn hả? Cũng có, nhưng mà nó ít hơn ở thành thị thôi, nhưng mà có. Ở ngay chỗ thị trấn Dầu Tiếng nè, em có quen một chị đó, thì chị em của chị là cũng lấy chồng Việt kiều. Xong rồi lâu lâu á hai cái anh đó về đây, về đây ở vài tháng á,
nhưng mà chi phí ở đây rẻ cho nên là người ta về người ta ở vài tháng rồi người ta đi qua bên đó lại quay về. Nãy Xuyên có nói hai người chỉ có khoảng chừng 200 đô, cỡ 5 triệu một tháng là sống thoải mái. Cái đó là ông bà già thôi, còn nếu mà trẻ tuổi thì mắc hơn, có thể là người ta xài hơn. Tại vì tuổi trẻ thì người ta còn đi chơi nè, rồi cà phê cà pháo rồi các kiểu, cho nên là tháng chắc cũng 7-8 triệu. 7-8 triệu là hai người luôn. 7-8 triệu, 10 triệu. Mà ăn cái đồ á, là tôi đi rất là thích ở cái vùng quê này là bà con cô bác tự trồng lên ăn, mướp, rau lan, rồi ngay cả nước mắm là cũng từ cá luôn, không có tẩm màu, không quá chất gì hết. Ăn đồ organic là hữu cơ, quá tuyệt vời luôn. Dạ đúng anh. Rồi mấy cái cô gái lại cũng Xuyên nói là có một cô hả? Một cô ở thị trấn ở đây phải không? Dạ. Thị trấn là lấy chồng Việt kiều luôn. Cũng được mấy người á. Mấy người luôn hả? Mấy người á, tuy rằng ở dưới quê thiệt nhưng mà kiểu như người ta có người quen á, xong rồi làm mai làm mối á. Làm mai làm mối rồi ở đây, vòng vòng ở đây cũng có mấy người. Tại vì em thấy mấy anh đó lâu lâu cũng về. Rồi nhiều khi mấy cô đó kiểu ở bên đó mấy anh đó mà không có về đó là gửi tiền về á. Xong rồi lúc mà em đi ra ngân hàng Agribank em giao dịch nè, là em có thấy mấy cô đó là nhận tiền, rồi đi ra cái tiệm vàng này rồi đổi tiền ra nữa nè. Mà mấy anh đó thì thích sống ở Việt Nam cho nên không có bảo lãnh cái cô này qua bên Mỹ, Úc hay là Canada. Em không biết nhưng mà em thấy lấy cũng mấy năm rồi mà chưa có bảo lãnh. Mà mấy ảnh cứ lâu lâu về. Tức là mỗi năm ở về ở vài 3 tháng. Dạ. Đó, mỗi một tháng là mấy ảnh chỉ cần gửi cho cái cô bên đây chừng 400-500 đô là mấy cô đó sống. Sống thoải mái ha. Sống thoải mái rồi. Cho nên là tại vì ở đây chi phí nó rẻ, không có tốn tiền gì hết. Đó, còn mình ở cái chợ ở đây thì sao? Ví dụ như cái chợ ở thị trấn ở vùng quê này á, thì người ta bán đồ so với cái chợ ở thành phố thì sao? Nếu mà nói về chợ ở đây á, thì ví dụ như rau, cá, thịt đồ á, thì nó rẻ hơn. Nó rẻ hơn ở dưới thành phố. Đồ ăn thức uống nó rẻ hơn. Đó. Chỉ có những cái đồ xài á, đồ xài giặt giá đồ á, thì có thể là cái tiền vận chuyển nó xa. Cho nên là anh mua những cái đồ xài ví dụ như là quạt gió đi, hay là cái gì ta, ví dụ như nồi cơm điện hay là cái gì á, thì có thể nó sẽ cao hơn ở thành thị. Tại vì cái công vận chuyển của người ta nó xa, cho nên là người ta bán nó hơi đắt hơn. Còn đồ ăn thức uống thì luôn luôn nó rẻ hơn. Nhưng mà đồ ăn thức uống thì em thấy là nó cũng đỡ, nó vẫn ngon hơn ở thành thị. Nó rẻ hơn nhưng mà nó ngon hơn nha. Ngon hơn ý là Xuyên nói là có nghĩa là mình có cái độ sạch sẽ, cái độ đúng rồi cái độ hóa chất nó sẽ ít hơn. Tại vì ở đây bà con ở quê á, ví dụ người ta trồng được rau bầu bí mớp này kia, người ta ăn không hết á, xong người ta đem ra ngoài chợ người ta bán rẻ lắm, 10.000 á hả, anh có thể là mua ăn cả ngày luôn á. Đó, rồi còn ví dụ như cá nè, người ta có thể là đi xuống sông người ta đi bắt về người ta ăn không hết rồi người ta đi bán. Đó, rồi gà người ta cũng nuôi, ta nuôi xong rồi người ta nuôi, người ta vừa ăn vừa bán luôn. Rồi thịt heo cũng vậy, heo thì có người ta nuôi xong rồi lâu lâu vậy cái người ta mổ một con cái người ta chia vòng nguyên cái xóm luôn. Người vài ký vậy đó ăn, cho nên là coi như là thịt sạch á bà con. Thịt sạch luôn á, tuyệt vời ha. Như mình ở dưới Sài Gòn, thành phố đồ, thành thị đồ á, thì mình ăn thịt heo đồ là của các công ty họ nuôi. Họ nuôi thì thường là họ sẽ cho ăn những cái thức ăn tăng trưởng cho nó nhanh lớn. Còn như mấy bà con ở dưới quê thì người ta nuôi, người ta cho ăn cơm nguội rồi ăn cái này ăn cái kia vậy đó, người ta không có nhiều người ta nuôi, người ta chừng nào lớn thì thịt này chia ra cả làng người vài ký ăn, chứ kiểu người ta không có kinh doanh về cái thịt heo nhiều. Đúng rồi. Tuyệt vời. Tony có lái xe đi một vòng quê này mà thấy thích cái khung cảnh nó yên bình, nó bình an lắm, khác với lại thành phố. Tôi đi là ở Sài Gòn cũng có, quận 1 tôi đi cũng ở một thời gian, rồi mấy cái quận khác cũng có, rồi ngay cả Bình Dương cũng có. Thì thấy cái cảnh quê này công nhận phải nói là
con người ta sống nó bình an, nó từ từ, nó chậm, nói chung là sống chậm. Dạ, đúng. Mà ở đây thấy mấy cái cô nhà kế bên hồi ơi, người ta cỡ 80 mấy tuổi hả, 80 mấy tuổi mà vẫn còn khỏe mạnh nha. Còn làm việc đồ, còn làm việc trồng trọt rồi chăn nuôi rồi giữ cháu rồi. Cái chú lắm anh. Cái chú 70 mấy tuổi, gần 80 tuổi Tony thấy sáng nào cũng bữa củi nữa. Nấu rượu. Ông cầm cây cuốc, ông ra ông cuốc, ông cây. Không phải đâu, cái đó là kêu bằng cái rìu á, để bữa củi á. Tại vì chú là nấu rượu mà anh. Chú nấu rượu cho nên là khi là chú thức dậy là cỡ 4 giờ là chú thức dậy là chú ra chú bữa củi là chú vô chú nấu rượu. Tuyệt vời ha. Vậy là cái chi phí sinh hoạt ở đây quý vị và các bạn hồi nãy giờ có nghe Xuyên nói, nếu mà hai người lớn tuổi á, là có thể chỉ cần 200 đô một tháng là có thể sống thoải mái. Trẻ tuổi thì có thể đi chơi bạn bè này nọ thì có thể thêm cỡ 100 đô nữa là có thể là 7-8 triệu. Nếu mà muốn thoải mái á, thì tuổi trẻ thì cỡ 400-500 đi. 400-500 đô là coi như là hai người là dưới 10 triệu. Hai người là khoảng 10 triệu là thoải mái ở dưới quê này. Dạ, còn như mấy cô chú lớn tuổi thì người ta ăn cũng ít, ta xài cũng ít, cho nên là với mấy người lớn tuổi anh biết là người ta tiết kiệm lắm. Người ta không có dám xài gì nhiều hết. Cho nên là mỗi tháng người ta vài triệu là người ta sống được. Ở thị trấn Dầu Tiếng này đó bà con cô bác, có thể nhiều bà con đi nước ngoài mấy chục năm chưa có biết, nhưng mà thị trấn Dầu Tiếng là có hồ Dầu Tiếng, đây là cũng một cái khu du lịch và giáp ranh với lại Tây Ninh. Tây Ninh là giáp ranh với lại bên Nội Bài là bên Campuchia. Tây Ninh là có núi Bà Đen nè, núi Bà Đen, có tòa thánh Tây Ninh nè. Còn ở Dầu Tiếng mình thì có hồ Dầu Tiếng, có núi Cậu, có hồ Than Thở. Nói chung là ở đây cũng có mấy điểm du lịch. Dạ. Không, bây giờ thì để Xuyên dẫn anh tôi đi ra đường để cho bà con coi cái cảnh bình an như thế nào ha. Dạ được anh. Rồi. Wow, cảnh bình an quá hả Xuyên ha. Đúng rồi anh. Đi ra ngoài đây nè. Ok, ở bên phải của em là cái gì? Cái giếng nước hả? Dạ, cái đó là cái giếng nước. Ở đây người ta xài giếng đóng á anh. Giếng đóng luôn. Dạ. Là mình xài bằng cái nước này chứ không có xài cái nước từ ở trong cái robinet ra đúng không? Cũng nước có máy, có khu vực có cái khu vực thì người ta vô cái nước máy nước sạch á. Còn như ví dụ như cái khu vực này kiểu giống như là nó ở xa hay sao á, mà cái khu vực này nó chưa có. Cho nên xài nước giếng. Cái mé mà gần ở ngoài thị trấn một chút xíu thì người ta xài nước máy hết. Rồi nước giếng này là Xuyên khi mà bơm lên rồi mình có cần lọc gì không? Có anh, mình kỹ thì mình sẽ sắm một cái dàn lọc mà mình lọc mình xài. Như em thì em có đầu tư cái dàn lọc. Có dàn lọc ở trên luôn hả? Tại vì ở đây nước giếng mình đóng nó cũng nhằm cái giếng là nước rất là trong. Nước trong, nước ngọt lắm, mà nhằm cái giếng thì nó sẽ có bị phèn. Đó, cho nên là mình kỹ thì mình gắn một cái dàn lọc để cho nó lọc phèn cho mình xài. Nhưng mà ở trên này ít có phèn lắm. Lâu lâu mới có một cái bị phèn thôi. Đa số là nước giếng ở đây rất là trong. Rồi, nước bây trong giờ và ngọt. Mình ra ngoài ha. Dạ, đi anh. Ok. Thấy cái cảnh bình yên quá coi bà con ha. Chút tôi đi quay mấy cái vườn rau cho bà con coi. Ui, có em bé chạy ngang nữa. Ôi, cảnh bình yên nè. Anh thấy. Ôi, cái cây này bà con. Ở đây anh thấy bà con người ta trồng rau. Cây cao su đúng không? Củi nè, hồi nãy nói cái chú gì chú ra bữa củi là ở đây. Đúng rồi, chú là nấu rượu. Cho nên là chú để củi đây là sáng nào chú cũng ra đây chú bữa hết á. Ở coi nè bà con. Cái đới rau á bà con, hồi nãy Tony có nói á, mướp bầu này nọ là nằm ở đó quá trời nhiều luôn. Ôi tuyệt vời ha, khung cảnh bình yên đúng không? Ở đây có cao su. Này á, người ta trồng cây ăn trái cũng nhiều lắm anh. Trồng dừa, xoài rồi sầu riêng rồi. Trời ơi, cái cây nó bự nè. Ở đây có cái lá mơ nè, cái lá mơ này. Lá mơ là làm gì? Mà thường có người miền Bắc á, người ta hay lấy người ta chiên trứng ăn cái lá mơ này trị bệnh tốt. Nhất là bị bệnh dạ dày đó. Wow. Em tính
Nó để em bẻ mớ mà em cứ quên hoài. Mỗi lần em nói về đây em bẻ mớ. Lá mơ nè bà con. Rồi, cái lá mơ lông này ăn rất là tốt. Cái này là lá mơ lông. Tuyệt vời hả? Nhãn lồng hả? Không anh, lá mơ lông. Còn cái cái này hả? Nhãn đúng lồng. rồi, cái đó nhãn lồng á. Em thì em kêu bằng khi ăn trái nhãn lồng. Người miền Tây là kêu nhãn lồng, nhưng mà em thì em lại kêu là chùm bao. Chùm bao hả? Tại vì nó có cái lưới ở ngoài nó bao lại. Nên em kêu bằng chùm bao, chứ em không có kêu bằng nhãn lồng. Tại hồi lúc em còn nhỏ á, em đi theo ba vô rừng á, là ba có bẻ cái trái nhãn lồng cho em ăn, là nó khác, nó không phải là trái này. Cái trái nhãn lồng ở trong rừng á, nó khác cái trái này. Dạ. Trời ơi, cảnh bình yên quá. Để quay ăn trước cho bà con coi nè nha. Hôm nay về đây rồi chi phí sinh hoạt. Nói chung là bà con mà có thể nói là nếu mà mình không có ngại cái cảnh hơi buồn buồn như vậy á nha, thì về quê sống chi phí sinh hoạt cực kỳ thấp, mà ăn đồ toàn là organic không luôn. Anh thấy ở đây bà con người ta là trồng sả nè, rồi ớt nè, đủ thứ, rồi môn, bạc hà đâu. Nó rồi ví dụ như bạc hà đồ cắt nấu canh chua. Còn môn này thì nấu cháo lương đâu anh. Bà con thấy buồn chuối không? Rồi thôi cái gì tôi đi cảm ơn Xuyên rất là nhiều nha. Dạ. Dạ không có gì đâu anh. Nếu mà anh có về đây á, thì anh cứ muốn đi đâu thì anh nói em sẽ dẫn anh đi. Ở đây còn nhiều chỗ để cho anh khám phá lắm, để anh chia sẻ với bà con hải ngoại. Thôi bây giờ xin chào bà con cô bác, chúc bà con cô bác có một ngày tốt lành ạ. Rồi tôi đi chào bà con nha.